Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ngay bây giờ, hãy cùng mình đến với những diễn biến hấp dẫn trong tập 148 nhé. Một ngày đẹp trời, Hàn Lập đang bế quan tu luyện, chuẩn bị đột phá Nguyên Anh thì nghe tiếng động bên ngoài. Vậy là hắn giải trừ cấm chế, sau đó xuất hiện ở dược viên như chưa có chuyện gì xảy ra. Rất nhanh, vị khách không mời mà đến đã liền xuất hiện. Người này chính là vị tôn sư huynh rất nhiệt tình mà Hàn Lập đã gặp trước đó. Không biết đối phương tìm mình có chuyện gì, Hàn Lập khách khí mời vào trong nói chuyện. Tôn sư huynh là người nhiệt tình thẳng thắn, ban đầu cũng có ý muốn nói một cách tế nhị nhưng không đáng kể. Sau cùng vẫn là nói vào vấn đề chính. Những tu sĩ thấp kém như chúng ta, có tiền thì đi khắp thiên hạ, không tiền thì làm việc gì cũng khó. Huynh đây, tôn ca của ngươi đã tìm ra một phi vụ béo bở, đó là săn bắt Tuyết Vân Hồ, một loại tiểu hồ quý hiếm có vẻ ngoài đáng yêu và thông hiểu nhân tính, rất được lòng các nữ đệ tử nội môn. Tuy nhiên, dạo gần đây, một dị chủng Tuyết Vân Hồ đã tiến hóa thành yêu thú cấp thấp, ẩn mình sâu trong lục tung triều trạch. Chính vì thế lần này, tôn ca đến là muốn mời Hàn sư đệ gia nhập team bắt quái. Nghe xong, Hàn Lập đăm chiêu suy nghĩ, vừa hay hắn đang gặp bế tắc trong tu luyện đại diễn quyết, nhận thấy đây là cơ hội tốt để giải tỏa tâm trí và tìm kiếm cơ duyên đột phá, nên đã lập tức đồng ý. Sáng hôm sau, Hàn Lập cùng những người khác đã có mặt ở lục tung triều trạch. Phi vụ lần này gồm có 5 người tham gia. Sau khi phân công nhiệm vụ, bọn họ bắt đầu giấu mình bằng pháp thuật ẩn hình để chờ đợi thời cơ. Trong đó, Hàn Lập là người thoải mái nhất, thần thức của hắn đã bao trùm cả khu vực, không bỏ sót bất kỳ động tĩnh nào. Lát sau, một con Tuyết Vân Hồ trắng như tuyết, sáng vẻ đáng yêu, từ từ đi ra khỏi bụi cây. Nó rón rén tiến về phía gốc Địa Hoàng Tinh mà đám người Hàn Lập đã giăng bẫy từ trước. Nhưng khi chỉ cách 10 trượng, nó đột ngột dừng lại, mũi hồng ngửi, mắt lộ vẻ nghi hoặc. Thế vậy, leader của phi vụ lần này không giữ được bình tĩnh, lập tức hô lớn nói: "Động thủ!" Và tung trận kỳ xuống, 4 người còn lại cũng đồng loạt làm theo. 5 đạo hào quang mau chóng tạo thành ngũ hành bê tung trận. Tuyết Vân Hồ nhận ra mình đã mắc bẫy, tuy nhiên nó nhanh chóng bị huyễn cảnh làm cho quay cuồng. Mọi người đều hớn hở, nghĩ rằng con yêu hồ đã kiệt sức và sẽ dễ dàng bị bắt. Ngay khi bọn họ giải khai cấm chế và lại gần để xem xét tình hình, thì đã bị con hồ ly này tấn công bất ngờ rồi bỏ chạy vào một bụi cây. Thế vậy, những người khác vội vàng bay tới bao vây, phóng xuất pháp khí tìm kiếm, nhưng trong bụi cây chẳng có gì ngoài đất đá. Họ ngẩn người, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đúng lúc đó, tôn sư huynh ngạc nhiên kêu lên: "Hàn sư đệ, người muốn đi đâu vậy?" Mọi người nhìn theo mới phát hiện Hàn Lập đang cưỡi phi kiếm, nhanh chóng bay về một hướng khác. Giọng Hàn Lập vang lên: "Mấy vị sư huynh đừng hoang mang, yêu hồ kia dùng chướng nhãn pháp, lén lút đột nhập vào đất. Ta dùng pháp khí truy đuổi nó, đợi nó khi nào nhô lên mặt đất sẽ bắt sống." Nói rồi, Hàn Lập biến mất, để lại 3 sư huynh vừa mừng vừa sợ, vội vã đuổi theo. Có điều tốc độ của bọn họ không thể theo kịp Hàn Lập. Lúc này, hắn đã có mặt ở trong lòng núi đá, tay cầm ngọc như ý, toàn thân tỏa ra hào quang vàng nhạt. Một con tiểu lang khí linh màu vàng đang thay hắn thi triển thổ độn thuật để mở đường trong lòng đất. Hàn Lập thong thả bám theo sau, trên mặt đầy vẻ suy tư. Trong phạm vi thần thức của hắn, Tuyết Vân Hồ đang liều mạng chạy trốn dưới lòng đất. Hàn Lập từ lâu đã phát hiện ra điều bất thường ở con yêu hồ này. Trên thân nó có một loại linh khí ba động rất quen thuộc, tương tự như thanh linh chi khí, trên hóa thân bạch thỏ của Cửu Khúc Linh Sâm. Mặc dù sau khi kiểm tra kỹ lưỡng, Hàn Lập xác định nó không phải hóa thân của thiên địa linh vật, nhưng hắn vẫn tò mò về nguồn gốc của thứ linh khí đặc biệt này. Hắn phỏng đoán rằng việc Tuyết Vân Hồ tiến hóa thành yêu thú có lẽ liên quan đến thanh linh chi khí. Sau đó, Hàn Lập đã để mặc nó giở trò thoát khỏi tầm mắt của nhóm tôn sư huynh để tự mình theo dõi tìm hiểu bí mật. Khi Tuyết Vân Hồ chui vào trong vách núi đá, Hàn Lập liền phóng xuất khí linh thổ thuộc tính của Ngọc Như Ý để tiếp tục truy đuổi. Thổ độn thuật của tiểu lang giúp hắn lặng lẽ bám theo mà không kinh động yêu hồ. Sau một hồi di chuyển, tiểu hồ ly đột nhiên dừng lại, dường như đã chui vào một thạch thất bị phong bế. Hàn Lập mừng rỡ, tăng cường thần niệm muốn thâm nhập thạch thất, nhưng thần thức vừa đến, liền bị một lực lượng cổ quái đẩy ngược trở lại. Đúng lúc này, một giọng nói yêu mị vang lên bên tai: "Khách từ xa đến, sao còn chậm chạp lên mê vậy? Chẳng lẽ còn muốn ta mời ngươi vào trong sao?" Hàn Lập đề cao cảnh giác, hắn phát hiện thần thức của bản thân không thể cảm nhận được bất kỳ dao động linh khí nào. Đang suy nghĩ thì bất ngờ, vô số ánh sáng vàng xuất hiện quanh thân Hàn Lập, một cỗ cự lực đẩy tới, hắn đột nhiên xuất hiện trong một gian thạch thất. Trước mắt Hàn Lập là một thiếu phụ áo đen với khuôn mặt xinh đẹp nhưng tái nhợt, đang ngồi trên đài đá. Trên đùi nàng là con Tuyết Vân Hồ ban nãy, nó nằm thoải mái và tinh minh nhìn Hàn Lập. Lúc này, thiếu phụ khẽ mỉm cười rồi lên tiếng: "Không ngờ, ngươi không phải là tu sĩ luyện khí kỳ mà là kết đan kỳ, ẩn nặc thuật thật là cao minh, chút nữa là ta không thể nhận ra rồi." Bị vạch trần trong nháy mắt, khiến Hàn Lập vội đề cao cảnh giác, hắn bình tĩnh đáp: "Tiền bối đã quá lời rồi, vạn bối may mắn mới tu luyện đến cảnh giới này, chẳng biết tôn tính đại danh của tiền bối là gì." Thiếu phụ thở dài rồi nói: "Tên của ta thì có gì hay mà nói, có nói ra thì ngươi cũng không biết, cho dù là tu sĩ Nguyên Anh kỳ đồng lứa với ta, cũng có rất ít người biết ta." Hàn Lập giật mình, trong lòng càng thêm lạnh lẽo, hắn nghi hoặc chẳng lẽ đây là một lão quái vật Nguyên Anh ẩn tu. Tuy nhiên, bản thân không tỏ ra hoảng sợ, bởi vì tu vi ngày càng cao và đã học được huyết ảnh độn, hắn tin tưởng vào khả năng chạy trốn của mình. Đến đây thì cũng hết tập 148 Phàm Nhân Tu Tiên. Liệu rằng tiếp theo đây chuyện gì sẽ xảy ra? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.